địa phủ ngàn năm chưa từng có bình minh. Chỉ có sương đỏ, chỉ có tiếng chuông dẫn hồn vang vọng giữa dòng vong xuyên đen đặc như máu đã khô. Bên bờ sông ấy, một nữ nhân đứng lặng dưới biển hoa bỉ ngạn đỏ rực. Mái tóc trắng dài như tuyết phủ nhân gian, hồng y lay động trong gió âm giới. Nàng tên Bạch Ly, người dẫn hồn cuối cùng của địa phủ. Mỗi ngày, nàng đưa hàng vạn linh hồn bước qua cầu Nại Hà. Nghe họ khóc, nghe họ hối hận, nghe họ gọi tên người mình yêu nhất trước khi uống canh mạnh bà rồi quên sạch. Ngàn năm qua, nàng đã quen với biệt ly. Cho đến hôm đó, một chiến thần bị xiềng bằng hắc liên bước xuống địa phủ. Chiến giáp đen phủ đầy máu thần tộc. Đôi mắt hắn lạnh như vực sâu cổ đại. Dẫu đã bị rút tiên cốt, khí tức vẫn khiến quỷ sai không dám ngẩng đầu. Người ấy tên Mạc Uyên, chiến thần thiên giới bị đày xuống luân hồi vì tội nghịch thiên. Quỷ sai ép hắn quỳ trước bát canh mạnh bà, mỗi ngày uống một chén, cho đến khi người quên sạch tiền kiếp. Hắn cầm bát canh, ánh mắt vô hồn. Rồi giữa tiếng gió địa phủ, hắn bỗng khan giọng hỏi: Bạch Ly là ai? Khoảnh khắc ấy, bát canh trong tay Bạch Ly rơi xuống đất, vỡ tan ngàn năm rồi. Đây là lần đầu tiên có người nhớ được tên nàng sau khi bước qua vong xuyên. Mà người ấy lại chính là hắn, quỷ sai. Uống đi, chỉ cần quên hết, người sẽ không còn đau nữa. Mạc Uyên, nếu thật sự quên được, vì sao tim ta vẫn đau thế này? Bạch Ly, người bước qua vong xuyên, không nên nhớ bất kỳ ai. Mạc Uyên, nhưng ta nhớ một cái tên. Bạch Ly, đáng sợ nhất không phải luân hồi, mà là uống hết canh mạnh bà rồi, tim vẫn nhớ một người. Từ ngày Mạc Uyên xuất hiện, địa phủ bắt đầu có những điều kỳ lạ. Mỗi lần hắn uống canh mạnh bà, hắn sẽ quên mọi thứ. Quên tên mình, quên thiên giới, quên cả tội nghiệt đã khiến hắn bị đày xuống đây. Nhưng duy nhất một cái tên hắn chưa từng quên: Bạch Ly. Ngày đầu tiên, Bạch Ly nghĩ chỉ là trùng hợp. Ngày thứ hai, nàng bắt đầu tránh ánh mắt hắn. Ngày thứ ba, khi hắn lại đứng dưới hoa bỉ ngạn gọi tên nàng trong vô thức, Bạch Ly biết luân hồi đã xảy ra sai lệch. Đêm ấy, âm phong nổi lên giữa vong xuyên. Mạc Uyên ngồi một mình bên bờ sông. Ánh đèn u minh phản chiếu lên chiến giáp đen lạnh lẽo. Hắn không nhớ mình là ai, nhưng mỗi khi nhìn thấy nữ nhân tóc trắng kia, tim hắn đau đến nghẹt thở. Bạch Ly lặng lẽ xuất hiện phía sau. Nàng đặt bên cạnh hắn một chiếc đèn hoa đăng đỏ. Ngươi ở địa phủ, không nên có chấp niệm. Mạc Uyên khẽ cười nhạt. Nếu thật sự không có chấp niệm, vì sao cô lại ở đây ngàn năm không chịu rời đi? Gió đột nhiên ngừng thổi. Ánh mắt Bạch Ly run lên. Không ai biết, ngàn năm qua, nàng ở lại địa phủ chỉ để đợi một người. Bạch Ly, canh mạnh bà có thể xóa ký ức, nhưng không xóa được nghiệp duyên. Mạc Uyên, ta chưa từng gặp nàng, vì sao lại đau lòng khi nhìn thấy nàng? Bạch Ly, có những người dù quên 10 kiếp vẫn sẽ tìm được nhau. Thứ đáng sợ nhất của tình yêu là ngay cả luân hồi cũng không xóa nổi. Đêm địa phủ hôm ấy lạnh hơn mọi ngày. Sương đỏ phủ kín dòng vong xuyên như máu loãng đang trôi giữa bóng tối vô tận. Bạch Ly đứng một mình dưới rừng hoa bỉ ngạn. Nàng nhìn những cánh hoa đỏ rơi xuống mặt nước đen. Ánh mắt cô độc như đã chôn vùi cả ngàn năm đau đớn. Phía xa, tiếng xiềng xích vang lên. Mạc Uyên lại tới. Hắn vừa uống xong canh mạnh bà. Theo lý, giờ đây hắn phải quên sạch. Nhưng khi nhìn thấy bóng dáng hồng y ấy, trái tim hắn lại đau đến mức gần như không thở nổi. Mạc Uyên bước chậm về phía nàng. Trong đầu hắn bỗng hiện lên những hình ảnh kỳ lạ. Một đại điện phủ đầy tuyết trắng. Một nữ nhân mặc hồng y đứng dưới ánh trăng. Một bàn tay từng nắm lấy tay hắn thật chặt, rồi máu, rất nhiều máu. Tiếng kiếm xuyên qua tim ai đó. Ali, hắn vô thức gọi. Bạch Ly khựng lại. Chiếc đèn u minh trong tay nàng run lên dữ dội. Ngàn năm rồi,
không ai gọi nàng như thế nữa. Đó là cái tên chỉ có một người từng gọi. Mạc Uyên ôm đầu đau đớn. Ký ức như muốn xé rách thần hồn hắn. Trong thoáng chốc, hắn nhìn thấy mình đứng giữa chiến trường cổ xưa. Thiên binh ngã xuống như mưa. Máu nhuộm đỏ trời đất. Mà ở giữa biển máu ấy là Bạch Ly. Nàng mặc hỷ phục đỏ. Thanh trường kiếm xuyên thẳng qua ngực nàng. Người cầm kiếm lại chính là hắn. Không, Mạc Uyên gầm lên. Sóng vong xuyên chấn động dữ dội. Hàng ngàn oan hồn dưới sông đồng loạt khóc thét. Bạch Ly lập tức ôm lấy hắn. Đừng nhớ nữa, xin chàng, đừng nhớ nữa. Giọng nàng lần đầu tiên run rẩy đến tuyệt vọng. Bởi nàng biết, nếu hắn nhớ lại toàn bộ, đó cũng là lúc thiên kiếp bắt đầu. Mạc Uyên, ta đã từng làm tổn thương nàng sao? Bạch Ly, không, người đau nhất là người cầm kiếm. Mạc Uyên, vì sao ta nghe tim mình tan nát mỗi khi nhìn thấy nàng khóc? Bạch Ly, bởi vì có những vết thương không nằm trên thân xác mà nằm trong linh hồn. Điều đau đớn nhất không phải bị người mình yêu giết chết, mà là người đó quên mất vì sao từng liều mạng yêu mình. Sau đêm ấy, Vong Xuyên không còn yên tĩnh nữa. Mỗi khi Mạc Uyên chìm vào giấc ngủ, địa phủ sẽ xuất hiện dị tượng. Tiếng chuông cổ vang lên từ đáy vực luân hồi. Hoa bỉ ngạn nở đỏ rực như máu tươi. Còn bầu trời âm giới liên tục xuất hiện những vết nứt đen khổng lồ. Bạch Ly biết, ký ức của hắn đang thức tỉnh. Mà một khi chiến thần thượng cổ nhớ lại tất cả, thiên đạo sẽ không cho phép hắn tiếp tục tồn tại. Đêm hôm đó, Mạc Uyên lại mơ thấy giấc mộng kỳ lạ. Hắn nhìn thấy một đại điện cổ xưa giữa trời tuyết. Đèn lồng đỏ treo khắp nơi. Hoa bỉ ngạn phủ kín bậc thềm ngọc. Tiếng nhạc hỉ vang vọng trong gió. Và giữa ánh sáng đỏ rực ấy, Bạch Ly đang mặc hỷ phục. Đôi mắt nàng cong lên rất đẹp. Đẹp đến mức trái tim hắn đau nhói. Nàng bước đến trước mặt hắn, tự tay buộc dây tóc phu thê vào cổ tay hắn. Mạc Uyên, nếu một ngày chàng quên thiếp, thiếp sẽ đợi chàng bên bờ Vong Xuyên. Hắn trong giấc mộng đã ôm nàng thật chặt, giống như sợ chỉ cần buông tay, nàng sẽ biến mất mãi mãi. Nhưng ngay lúc ấy, bầu trời đột nhiên nhuộm đỏ. Thiên lôi giáng xuống. Vô số thần binh xuất hiện trên không trung. Một giọng nói lạnh lẽo vang vọng khắp thiên địa. Chiến thần Mạc Uyên phạm thiên luật. Yêu ma nữ địa phủ chu diệt, khung cảnh vỡ tan trong biển máu. Mạc Uyên bừng tỉnh. Mồ hôi lạnh thấm ướt chiến giáp. Hắn thở dốc nhìn đôi tay mình. Trong đầu chỉ còn lại hình ảnh thanh kiếm nhuốm máu xuyên qua người Bạch Ly. Ngoài điện âm phủ, Bạch Ly đang đứng lặng dưới mưa đỏ. Nàng nhắm mắt thật lâu, bởi nàng biết hắn sắp nhớ ra ngày thành thân của họ. Cũng là ngày thiên giới ép hắn tự tay giết chết nàng. Bạch Ly trong ký ức, nếu luân hồi thật sự tồn tại, thiếp nhất định sẽ tìm được chàng Mạc Uyên. Ta đã hứa bảo vệ nàng. Vì sao cuối cùng lại là người giết nàng? Thiên đạo, thần không được phép yêu. Bạch Ly, yêu một người từ đầu vốn chưa từng là tội. Điều tàn nhẫn nhất của thiên đạo là cho hai người yêu nhau gặp gỡ, rồi bắt họ tự tay hủy diệt đối phương. Ký ức của Mạc Uyên càng thức tỉnh, địa phủ càng rung chuyển dữ dội. Suốt 3 ngày liên tiếp, mưa máu rơi xuống Vong Xuyên. Hoa bỉ ngạn nở kín khắp âm giới như báo hiệu một tai họa cổ xưa sắp thức tỉnh. Mạnh bà đứng trên cầu nại ha nhìn trời đỏ rực. Bà khẽ thở dài. Cuối cùng vẫn không trốn được. Đêm đó, Mạc Uyên lại tìm đến Bạch Ly. Hắn đứng dưới biển hoa đỏ. Chiến giáp đen phủ đầy sương lạnh. Ánh mắt không còn trống rỗng như trước nữa, mà là đau đớn. Đau đến tận cùng. Ta nhớ ra rồi. Giọng hắn khàn đặc giữa gió âm phủ. Bạch Ly lặng im. Nàng biết ngày này sớm muộn cũng tới. Mạc Uyên bước đến trước mặt nàng. Đôi tay run rẩy chạm lên mái tóc trắng của nàng. Trong đôi mắt hắn
lần đầu tiên hiện lên sự tuyệt vọng của một kẻ đã mất đi cả thiên hạ. Ngày đó, ta đã quỳ suốt 3 ngày trước Nam Thiên Môn, xin họ tha cho nàng. Nhưng thiên đạo nói, muốn cứu tam giới, ta phải giết nàng. Bạch Ly khẽ cười. Nụ cười buồn đến mức khiến cả địa phủ im lặng. Thiếp biết, cho nên thiếp chưa từng trách chàng. Mặc Uyên siết chặt nàng vào lòng. Lần này hắn nhớ tất cả rồi. Nhớ nàng là thê tử của hắn. Nhớ lễ thành thân phủ đầy hoa bỉ ngạn. Nhớ khoảnh khắc chính tay hắn đâm thanh kiếm xuyên qua tim nàng dưới lạnh thiên giới. Nhớ ánh mắt nàng lúc ấy, không oán, không hận, chỉ đau lòng. Ầm, một tiếng sét đỏ xé toạc bầu trời địa phủ. Thiên môn mở ra giữa không trung. Vô số thần binh giáng xuống. Xiềng xích thiên đạo bao phủ toàn bộ Vong Xuyên. Giọng nói lạnh lẽo vang vọng. Chiến thần Mặc Uyên nghịch thiên cải mệnh, tội không thể tha. Chu thần. Bạch Ly lập tức chắn trước mặt hắn. Hồng y tung bay giữa biển hoa đỏ. Nàng nhìn thiên binh đầy lạnh lẽo. Ngàn năm trước, các ngươi đã giết ta một lần. Lần này ai dám động vào chàng ấy. Mặc Uyên, ta mất cả ngàn năm mới nhớ ra mình yêu nàng đến mức nào. Bạch Ly, không sao, chỉ cần chàng nhớ, thiếp đợi bao lâu cũng đáng. Thiên đạo, kẻ nghịch thiên, không được tồn tại. Bạch Ly, nếu yêu cũng là tội. Vậy thiên đạo này còn công bằng ở đâu? Có những người nguyện bị cả tam giới ruồng bỏ, chỉ để đổi lấy một lần được đứng cạnh người mình yêu. Thiên binh phủ kín bầu trời địa phủ. Ánh sáng thần lực xé rách màn sương đỏ ngàn năm không tan nơi Vong Xuyên. Hàng vạn oan hồn dưới đáy sông đồng loạt gào khóc. Bởi tất cả đều biết, một trận chiến đủ hủy diệt tam giới sắp bắt đầu. Mặc Uyên chậm rãi bước lên phía trước. Hắn kéo Bạch Ly ra sau lưng mình. Động tác ấy giống hệt ngàn năm trước, ngày hắn còn là chiến thần bất bại của thiên giới. Hắc giáp cổ xưa dần hiện ra thần văn đỏ rực. Phong ấn trên người hắn bắt đầu nứt vỡ. Ầm, một luồng sát khí khủng khiếp chấn động toàn bộ địa phủ. Xiềng xích thiên đạo bị nghiền nát ngay giữa không trung. Vô số thiên binh hoảng loạn lùi lại, bởi họ nhận ra chiến thần năm xưa đã trở lại. Mặc Uyên đưa tay. Thanh cổ kiếm đen bị phong ấn dưới đáy Vong Xuyên đột nhiên rung chuyển dữ dội. Nước sông tách làm đôi. Thanh kiếm bay thẳng vào tay hắn giữa tiếng gào khóc của vạn quỷ. Đôi mắt hắn lúc này lạnh đến đáng sợ. Nhưng khi quay nhìn Bạch Ly, ánh mắt ấy lại dịu xuống. Lần này ta sẽ không buông nàng nữa. Bạch Ly nhìn hắn. Nước mắt lặng lẽ rơi. Ngàn năm trước, hắn vì tam giới mà buông tay nàng. Ngàn năm sau, hắn vì nàng mà đối đầu tam giới. Bầu trời đột nhiên vang lên giọng nói của thiên đế. Mặc Uyên, ngươi muốn phản thiên sao? Mặc Uyên ngẩng đầu. Chiến giáp đen phủ đầy huyết quang. Thanh kiếm trong tay chỉ thẳng thiên môn. Giọng hắn vang vọng khắp tam giới. Nếu thiên đạo muốn nàng chết, vậy ta liền chu thiên. Khoảnh khắc ấy, hoa bỉ ngạn trên toàn bộ địa phủ đồng loạt nở rộ. Đỏ như máu, đẹp như tận thế. Thiên đế, ngươi từng là chiến thần bảo hộ thiên giới. Mặc Uyên, ta bảo hộ thương sinh, chưa từng đồng ý để các ngươi động vào nàng. Bạch Ly, chàng không cần vì thiếp mà phản thiên. Mặc Uyên, ngàn năm trước, ta đã mất nàng một lần. Lần này, dù trời có sập xuống, ta cũng sẽ đứng trước nàng. Người từng cứu cả tam giới, cuối cùng lại không cứu nổi người mình yêu nhất. Trận chiến giữa thiên giới và địa phủ cuối cùng cũng bùng nổ. Thiên lôi giáng xuống như muốn xé nát tam giới. Mặc Uyên một mình đứng giữa biển quân thần tộc. Thanh cổ kiếm đen trong tay hắn nhuộm đỏ ánh trời. Mỗi nhát kiếm chém xuống, không gian đều vỡ vụn. Vô số thiên binh bị đánh tan thành tro bụi giữa biển hoa bỉ ngạn. Nhưng càng chiến đấu, phong ấn cổ xưa trong cơ thể hắn càng thức tỉnh. Đó không chỉ là thần lực của chiến thần, mà còn là ma khí bị thiên giới phong ấn từ thời thượng cổ. Mạnh bà đứng trên cầu nại hà nhìn tất cả. Ánh mắt bà dần hiện lên lo lắng. Nghiệt duyên này,
cuối cùng vẫn dẫn hắn trở về. Bạch Ly nghe vậy liền run lên. Nàng nhìn Mạc Uyên giữa chiến trường. Hắc khí đang lan dần trên chiến giáp của hắn. Đôi mắt hắn bắt đầu chuyển đỏ, giống hệt ngày năm xưa, ngày hắn phát điên sau khi tự tay giết nàng. Ầm, một kiếm của Mạc Uyên trực tiếp chém nát thiên môn. Bầu trời vỡ tung, máu thần rơi xuống như mưa. Toàn bộ tam giới rung chuyển dữ dội. Nhưng ngay lúc ấy, một đoạn ký ức cuối cùng đột nhiên xuất hiện trong đầu Bạch Ly. Nàng nhớ ra rồi. Người năm xưa bị thiên giới tru sát không phải nàng, mà là Mạc Uyên. Ngày đó, sau khi giết nàng để cứu tam giới, Mạc Uyên đã hoàn toàn hóa ma. Hắn điên cuồng giết sạch 3 vạn thiên binh, máu nhuộm đỏ cửu trọng thiên. Cuối cùng, thiên đế đã rút linh hồn hắn, phong ấn xuống đáy vong xuyên ngàn năm. Mỗi ngày bắt hắn uống canh mạnh bà, không phải để hắn quên nàng, mà là để hắn quên chính bản thân mình. Bạch Ly chết lặng, nước mắt rơi xuống trong vô thức. Nàng nhìn bóng lưng cô độc của hắn giữa trời đất hỗn loạn. Ngàn năm qua, người chịu đau nhất không phải nàng, mà là hắn Mạc Uyên. Bạch Ly lao về phía hắn. Nhưng ngay lúc ấy, một luồng ma khí khổng lồ bùng nổ từ cơ thể Mạc Uyên. Đôi mắt hắn hoàn toàn hóa đỏ. Thanh kiếm trong tay run lên đầy sát khí. Hắn chậm rãi quay đầu nhìn nàng. Ánh mắt ấy xa lạ đến đáng sợ. Mạnh bà, thứ thiên giới sợ nhất không phải chiến thần, mà là một chiến thần vì yêu mà hóa ma. Bạch Ly, ngàn năm qua, chàng đã sống đau đớn đến mức nào? Mạc Uyên, nếu ta thật sự biến thành quái vật, nàng còn dám nhìn ta sao? Bạch Ly, dù chàng là thần hay ma, thiếp vẫn sẽ bước về phía chàng. Đáng sợ nhất không phải một người hóa ma, mà là trước khi hóa ma, hắn từng yêu quá sâu. Ma khí bao trùm toàn bộ địa phủ. Bầu trời đỏ sẫm như bị máu nhuộm thành biển lửa. Mạc Uyên đứng giữa chiến trường tan hoang. Hắc khí quấn quanh cơ thể hắn như vô số oan hồn đang gào thét. Đôi mắt đỏ rực ấy đã không còn chút thần tính nào nữa. Thiên binh bắt đầu hoảng loạn tháo chạy, bởi bọn họ biết khi chiến thần hoàn toàn hóa ma, không ai trong tam giới có thể ngăn cản. Mạc Uyên. Bạch Ly run giọng gọi tên hắn, nhưng hắn không đáp. Thanh kiếm đen trong tay chậm rãi nâng lên. Sát khí khủng khiếp khiến cả vong xuyên dậy sóng. Hàng vạn linh hồn dưới đáy sông khóc thét tuyệt vọng. Mạnh bà nhắm mắt. Bà biết nếu thanh kiếm ấy chém xuống, tam giới sẽ thật sự sụp đổ. Ngay khoảnh khắc ấy, Bạch Ly đột nhiên bước tới. Từng bước một, đi xuyên qua ma khí ngập trời. Máu bắt đầu chảy xuống khóe môi nàng. Nhưng nàng vẫn không dừng lại. Cuối cùng, nàng đứng trước mũi kiếm của hắn. Hồng y tung bay giữa biển hoa đỏ. Ánh mắt nàng dịu dàng như ngàn năm trước. Mạc Uyên nhìn thiếp, thanh kiếm trong tay hắn khẽ run lên. Đôi mắt đỏ rực bắt đầu dao động. Bạch Ly chậm rãi đưa tay chạm lên gương mặt hắn. Ma khí lập tức thiêu đốt linh hồn nàng. Da thịt nàng dần tan thành ánh sáng đỏ. Nhưng nàng vẫn mỉm cười. Ngàn năm trước, chàng đã cứu thương sinh, lần này để thiếp cứu chàng. Mạc Uyên bỗng ôm đầu gào lên đau đớn. Ký ức như thủy triều vỡ tung. Hắn nhớ ra tất cả. Nhớ nàng từng vì cứu hắn mà tự hủy thần hồn. Nhớ nàng hóa thành hoa bỉ ngạn bên bờ vong xuyên suốt ngàn năm. Nhớ nàng đã đợi hắn cô độc biết bao lâu. Mạc Uyên, giọng Bạch Ly bắt đầu yếu dần. Cơ thể nàng tan thành vô số cánh hoa đỏ giữa không trung. Đừng lại biến thành quái vật nữa. Thiếp đau lòng. Khoảnh khắc ấy, thanh kiếm đen trong tay Mạc Uyên rơi xuống. Ầm, ma khí toàn thân hắn nổ tung giữa trời đất. Hắn quỳ sụp xuống giữa biển hoa bỉ ngạn. Bàn tay run rẩy cố giữ lấy những cánh hoa đỏ đang tan biến. Nhưng càng cố giữ, nàng càng rời khỏi hắn. Bạch Ly, người khác sợ chàng hóa ma, nhưng thiếp chỉ sợ chàng đau. Mạc Uyên, đừng biến mất, xin nàng. Bạch Ly, thiếp chưa từng hối hận vì đã yêu chàng. Mạnh bà, thế gian này
cuối cùng vẫn có người nguyện dùng linh hồn mình để đổi lấy một người quay đầu. Có những người dùng cả một đời để cứu thương sinh, nhưng lại chỉ cần một người để cứu chính mình. Sau khi Bạch Ly tan biến, toàn bộ địa phủ rơi vào tĩnh lặng. Không còn tiếng thiên lôi, không còn chiến tranh, chỉ còn những cánh hoa bỉ ngạn đỏ thẫm bay đầy trong gió. Mặc Uyên quỳ giữa biển hoa, giống như một kẻ đã mất đi linh hồn. Bàn tay hắn vẫn giữ chặt những cánh hoa đỏ đang dần hóa thành tro bụi. Nhưng dù cố thế nào, hắn cũng không giữ nổi nàng. Ngàn năm trước, hắn từng tự tay giết nàng. Ngàn năm sau, hắn lại tận mắt nhìn nàng tan biến vì mình. Thiên địa rộng lớn như vậy, nhưng cuối cùng, hắn vẫn không giữ được người mình yêu nhất. Mạnh bà chậm rãi bước tới. Bà nhìn Mặc Uyên bằng ánh mắt đầy thương xót. Linh hồn nàng ấy đã tan vào vong xuyên. Từ nay, tam giới sẽ không còn Bạch Ly nữa. Khoảnh khắc ấy, đôi mắt Mặc Uyên hoàn toàn mất đi ánh sáng. Hắn bật cười. Một nụ cười đau đến khiến người khác nghẹt thở. Ngàn năm, ta sống chỉ để gặp lại nàng. Vậy giờ, ta còn lại gì nữa? Không ai trả lời. Chỉ có gió âm giới thổi qua biển hoa đỏ vô tận. Mặc Uyên chậm rãi đứng dậy. Hắn bước tới bên bờ vong xuyên. Dòng nước đen phản chiếu bóng dáng cô độc của hắn. Rồi, hắn nhìn thấy một đóa hoa bỉ ngạn nhỏ đang trôi trên mặt nước. Khác với những đóa hoa khác, giữa cánh hoa đỏ ấy có một sợi tóc trắng. Bàn tay Mặc Uyên khẽ run lên. Hắn nhẹ nhàng nâng đóa hoa ấy lên như nâng báu vật quý giá nhất thế gian. Ngay khoảnh khắc ấy, một giọng nói rất khẽ vang lên trong gió. Mặc Uyên, hắn chết lặng. Đôi mắt đỏ hoe run dữ dội. Là giọng của Bạch Ly, rất nhẹ, rất xa, nhưng hắn biết nàng vẫn còn tồn tại. Dưới đáy vòng xuyên, giữa ngàn vạn luân hồi, nàng vẫn đang cố gọi tên hắn. Mặc Uyên ôm chặt đóa hoa vào lòng. Nước mắt cuối cùng cũng rơi xuống. Chiến thần bất bại của thiên giới cuối cùng lại khóc như một đứa trẻ lạc đường. Mạnh bà, có những người dù linh hồn tan biến vẫn không nỡ quên một người. Mặc Uyên, nếu nàng còn tồn tại, dù phải đi hết tám giới, ta cũng sẽ tìm được nàng. Giọng Bạch Ly, đừng khóc Mặc Uyên, người ta cứu cả thiên hạ lại không cứu nổi nàng. Điều cô độc nhất thế gian là người từng vì bạn mà chống lại cả tam giới, cuối cùng chỉ còn ôm ký ức sống tiếp. Từ sau ngày đại chiến kết thúc, Mặc Uyên biến mất khỏi tam giới. Không ai biết hắn đi đâu. Thiên giới sụp đổ một nửa vì trận chiến năm ấy. Địa phủ cũng chìm trong tĩnh lặng chưa từng có. Chỉ có bên bờ vong xuyên, ngày ngày xuất hiện một bóng người mặc hắc giáp cổ xưa. Hắn không nói chuyện, không nhìn ai, chỉ lặng lẽ đi dọc dòng sông âm giới như đang tìm kiếm thứ gì đó. Ngàn năm trôi qua, hoa bỉ ngạn vẫn nở đỏ như máu, mà Mặc Uyên vẫn chưa từng rời khỏi nơi ấy. Người đời nói chiến thần đã điên rồi, bởi hắn mỗi ngày đều bước xuống đáy vong xuyên để tìm một linh hồn đã tan biến. Đêm hôm đó, sương đỏ phủ kín địa phủ. Mặc Uyên một mình đi sâu xuống đáy sông luân hồi. Nước vong xuyên lạnh đến mức có thể nghiền nát thần hồn. Nhưng hắn vẫn bước tiếp, cho đến khi hắn nhìn thấy một thân ảnh giữa đáy sông tối đen vô tận. Một nữ nhân mặc hồng y đang ngủ say giữa biển hoa bỉ ngạn. Mái tóc trắng dài trôi trong dòng nước lạnh, đẹp đến mức khiến cả thời gian như ngừng lại. Bạch Ly, giọng Mặc Uyên run lên. Hắn lao tới ôm lấy nàng. Nhưng ngay khi chạm vào, cơ thể nàng lập tức tan thành vô số cánh hoa đỏ. Mặc Uyên chết lặng. Bàn tay hắn run rẩy giữa dòng nước lạnh. Thì ra, đây chỉ là tàn hồn cuối cùng của nàng. Một mảnh ký ức còn sót lại nơi đáy luân hồi. Đúng lúc ấy, Bạch Ly chậm rãi mở mắt. Đôi mắt đỏ nhạt nhìn hắn thật lâu, giống như đã chờ đợi khoảnh khắc này từ rất lâu rồi. Mặc Uyên, cuối cùng chàng cũng tới. Mặc Uyên siết chặt nàng trong tuyệt vọng.
Đừng tan biến nữa, xin nàng. Bạch Ly khẽ mỉm cười. Bàn tay lạnh như băng nhẹ nhàng lau nước mắt cho hắn. Ngàn năm trước, hắn từng vì thương sinh mà khóc. Ngàn năm sau, lại vì nàng mà đau đến tan nát. Chàng ngốc thật. Nơi thiếp muốn ở nhất chưa từng là thiên giới, mà là bên cạnh chàng. Khoảnh khắc ấy, toàn bộ Hoa Bỉ Ngạn dưới đáy vong xuyên đồng loạt phát sáng. Như linh hồn nàng đang thức tỉnh lần cuối. Mặc Uyên, dù nàng chỉ còn một tia tàn hồn, ta cũng sẽ đưa nàng trở về. Bạch Ly, ngàn năm qua, chàng còn đau hơn cả thiếp. Mặc Uyên, nếu mất nàng lần nữa, ta thật sự không sống nổi. Bạch Ly, đừng sợ, lần này thiếp sẽ không bỏ chàng lại nữa. Người đáng thương nhất không phải kẻ bị bỏ lại, mà là kẻ dù biết người kia đã tan biến, vẫn cố chấp tìm suốt ngàn năm dưới đáy vong xuyên. Ánh sáng đỏ từ linh hồn Bạch Ly bắt đầu yếu dần. Những cánh hoa bỉ ngạn quanh nàng lần lượt úa tàn, giống như toàn bộ sinh mệnh cuối cùng của nàng đang trôi về hư vô. Mặc Uyên ôm chặt nàng giữa dòng nước lạnh. Hắn cảm nhận được linh hồn nàng sắp tan biến thật rồi. Lần này sẽ không còn ngàn năm chờ đợi nữa, sẽ không còn cơ hội gặp lại. Không, ta không cho phép. Mặc Uyên siết chặt thanh kiếm đen trong tay. Ánh mắt hắn dần trở nên điên cuồng. Nếu thiên đạo không cho nàng sống, vậy hắn sẽ nghịch cả luân hồi. Thần lực cổ xưa bùng nổ dưới đáy vong xuyên. Dòng nước địa phủ rung chuyển dữ dội. Bầu trời tam giới đồng loạt xuất hiện dị tượng. Thiên đế trên Cửu Trọng Thiên lập tức biến sắc. Không ổn, hắn muốn mở luân hồi cấm trận. Mạnh Bà đứng trên cầu Nại Hà khẽ nhắm mắt. Cuối cùng, điều đáng sợ nhất vẫn xảy ra. Mặc Uyên dùng máu thần của mình vẽ trận pháp giữa đáy sông. Từng phù văn đỏ rực hiện lên trong bóng tối. Đó là cấm thuật thượng cổ. Một khi mở trận, người thi triển sẽ bị xóa khỏi thiên đạo. Không còn thần hồn, không còn luân hồi, không còn tồn tại trong tam giới nữa. Đổi lại, có thể cưỡng ép gọi một linh hồn trở về. Bạch Ly nhìn hắn bằng đôi mắt run rẩy. Dừng lại, chàng sẽ chết. Mặc Uyên khẽ cười. Nụ cười dịu dàng như ngày họ còn ở thiên giới. Ngàn năm trước, nàng vì ta mà tan biến. Lần này, đến lượt ta. Nước mắt Bạch Ly rơi xuống giữa dòng nước lạnh. Nàng điên cuồng lắc đầu. Nhưng Mặc Uyên đã đặt tay lên tim nàng. Thần lực cuối cùng của chiến thần truyền vào cơ thể nàng. Từng chút một mà tóc hắn bắt đầu hóa trắng. Bạch Ly, nếu thật sự có kiếp sau, đừng đến tìm ta nữa. Ta không muốn nàng lại đau thêm một lần nào nữa. Khoảnh khắc ấy, trái tim Bạch Ly như bị xé nát. Người nàng yêu nhất lại một lần nữa muốn dùng mạng mình đổi lấy nàng. Bạch Ly, thiếp không cần chàng cứu. Thiếp chỉ cần chàng sống. Mặc Uyên, nhưng sống mà không có nàng thì khác gì địa ngục. Thiên đế, hắn đang dùng sinh mệnh nghịch chuyển luân hồi. Mạnh Bà, có những người ngay từ lúc yêu nhau đã định sẵn sẽ vì đối phương mà tan xương nát thịt. Điều đau lòng nhất là ngươi từng hứa bảo vệ bạn cả đời, cuối cùng lại dùng chính mạng sống mình để giữ lời hứa đó. Cấm trận luân hồi cuối cùng cũng hoàn thành. Ánh sáng đỏ bao phủ toàn bộ tam giới. Thiên không rung chuyển, vong xuyên dậy sóng. Vô số hoa bỉ ngạn bay đầy trời như một cơn mưa đỏ tiễn biệt. Mặc Uyên đứng giữa trận pháp. Mái tóc hắn đã hoàn toàn hóa trắng. Thần hồn bắt đầu tan thành ánh sáng. Nhưng ánh mắt hắn lại dịu dàng đến lạ. Bởi trong vòng tay hắn, Bạch Ly đang dần hồi sinh. Hơi thở nàng trở lại. Làn da lạnh giá dần có nhiệt độ. Đôi mắt đỏ nhạt run rẩy mở ra. Mặc Uyên, nước mắt nàng rơi xuống trong khoảnh khắc nhìn thấy hắn đang tan biến. Không, đừng. Bạch Ly ôm chặt lấy hắn. Nhưng cơ thể hắn đã bắt đầu trở nên trong suốt. Mặc Uyên khẽ cười. Lần đầu tiên sau ngàn năm, hắn thật sự cảm thấy bình yên. Cuối cùng, ta cũng giữ được nàng rồi. Bạch Ly khóc đến run người. Thiếp không cần sống nếu không có chàng. Ngay lúc ấy, một giọng nói cổ xưa vang vọng giữa trời đất.
si tầm bất diệt, chấp niệm thành duyên. Toàn bộ Hoa Bỉ Ngạn trên tam giới đồng loạt phát sáng. Một kỳ tích chưa từng xuất hiện từ thời thượng cổ. Bởi thiên đạo cuối cùng cũng rung động trước tình yêu của họ. Cấm trận vỡ tan. Nhưng thần hồn Mạc Uyên không biến mất. Những cánh hoa đỏ vô tận lao về phía hắn, hóa thành từng tia sáng chữa lành linh hồn đang tan vỡ. Mạnh Bà đứng trên cầu nại hà khẽ mỉm cười. Cuối cùng thiên đạo cũng chịu thua lòng người. Ánh sáng dần tan. Mạc Uyên mở mắt. Bạch Ly vẫn đang ôm chặt lấy hắn. Nàng sững người vài giây, rồi bật khóc. Lần này không phải nước mắt chia ly, mà là nước mắt của đoàn tụ sau ngàn năm đau đớn. Nhiều năm sau, nhân gian xuất hiện một quán trà nhỏ bên rừng hoa đỏ. Không ai biết chủ quán là ai, chỉ biết nơi đó quanh năm có hoa bỉ ngạn nở. Một nam nhân mặc hắc y thường ngồi pha trà dưới gốc cây. Bên cạnh hắn là một nữ nhân tóc trắng mặc hồng y. Nàng thích tựa đầu lên vai hắn ngắm hoàng hôn. Thỉnh thoảng sẽ có khách hỏi, nghe nói hoa bỉ ngạn tượng trưng cho chia ly. Nữ nhân chỉ mỉm cười, rồi nhìn người bên cạnh thật lâu. Không, nó tượng trưng cho người, dù đi hết luân hồi, vẫn sẽ tìm được nhau. Gió khẽ thổi qua rừng hoa đỏ. Hai bàn tay lặng lẽ đan vào nhau. Lần này không còn thiên giới, không còn địa phủ, không còn luân hồi chia cắt họ nữa. Chỉ còn nhân gian và một đời bình yên bên nhau. Mạc Uyên, ngàn năm trước ta đánh mất nàng. Ngàn năm sau ta chỉ muốn cùng nàng sống một đời bình thường. Bạch Ly, thiếp không cần chàng làm chiến thần. Thiếp chỉ cần mỗi sáng mở mắt, người đầu tiên nhìn thấy là chàng Mạnh Bà. Tình yêu thật sự cuối cùng luôn thắng luân hồi. Bạch Ly, nếu có kiếp sau, thiếp vẫn sẽ yêu chàng Mạc Uyên. Không cần kiếp sau nữa, kiếp này đã đủ rồi. Có những người dù đi qua ngàn năm luân hồi, vẫn sẽ nắm tay nhau trở về nhân gian.